trời, màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiết trong xuân, long phùng về đây sum vầy. Phát lộc tài ở khắp nơi phố phường, một năm mới an khang bình an bên nhau. Gần Tết đến và lồng đến nhà nhà, cây mây vàng cây đầu hồng thơm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ, cầu con cháu sang năm lại đón Tết sang. Và kính chúc người sẽ gặp lành, Tết sau được nhiều lòng hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng, vừa nồi bánh chưng xanh chào xuân đang sang. Chào sang năm lại đón Tết sang, và kính chúc người sẽ gặp lại Tết sau được nhiều lòng hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng, vừa nồi bánh chưng xanh chào xuân đang sang. Một năm mới an khang bình an bên nhau. Yeah! Wow! Tuyệt vời! Xin cảm ơn hai bạn Y Ngọc và Thiên Ngọc, và đặc biệt là cảm ơn Vũ đoàn Gió Việt. Nào xin mời Y Ngọc và Thiên Ngọc lui về đây. Tuyệt vời! Không khí! Xuất sắc! Đầu tư không? Đẹp lẫn phần nhìn lẫn phần nghe luôn. Yeah! Anh Hoàng thấy hợp lý không? Quá hợp lý luôn. Lần này các bạn chơi lớn luôn, là thuê hẳn cả một vũ đoàn có thể hỗ trợ diễn. Đúng, cái vấn đề nó nằm ở chỗ là mấy bạn mộc mạc làm cho tôi nhớ quê. Tôi... Thôi, đầu năm làm gì là nguyên năm làm cái đó. Ok, thì không khóc nữa, không khóc nữa. Mà khóc như trẻ cờ nhở gì đó. Cảm ơn mấy bạn đã cho Thanh đùa cái không khí rất là ấm cúng. Một cái không khí mà ở phương xa không có được ở nhà mà vẫn có được cái không khí gia đình. Cảm ơn hai bạn rất nhiều. Ở phương xa thì đứng xa xa ra đi. Hả? Ở phương xa thì đứng xa xa ra đi. Làm gì càng nói càng sắp sắp vô vậy. Thì tại vì... Và bây giờ